Chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức hàng tuần kỳ thứ 232 của Phòng Khám Thạnh Trị xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, để giúp quý vị tìm hiểu về các bệnh lý liên quan đến hệ tiết niệu và hệ sinh dục của con người, trong chương trình tuần này, chúng tôi mời quý vị nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải, nguyên là bác sĩ điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang, sẽ giúp chúng ta hiểu một cách khái quát về sự hình thành và phát triển các cơ quan trong hệ tiết niệu và hệ sinh dục của cả nam và nữ, để khi chúng tôi trình bày về các bệnh lý liên quan, quý vị dễ dàng tiếp thu hơn và qua đó giúp quý vị hiểu rõ về cơ thể của mình để việc chăm sóc và bảo vệ sức khỏe được thuận lợi hơn. Mời quý vị cùng theo dõi. Dạ, xin kính chào bác sĩ ạ. Xin chào Ngọc Quyên, xin chào tất cả quý vị khán thính giả. Dạ, rất cảm ơn bác sĩ đã nhận lời tham gia chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức của Phòng Khám Thạnh Trị ngày hôm nay ạ. Dạ, thưa bác sĩ có thể cho Ngọc Quyên và quý vị khán giả của Phòng Khám Thạnh Trị được biết là cái quá trình hình thành giới tính của thai nhi được diễn ra như thế nào kể từ lúc người mẹ bắt đầu mang thai không ạ? Thưa Ngọc Quyên, thưa tất cả quý vị khán thính giả, để cho quý vị có một cái nhìn sơ lược nhất về cái sự phát triển của giới tính thai nhi thì ở đây chúng tôi sẽ trình bày một cái cách tổng quát chứ không có đi vào chi tiết chuyên sâu để cho quý vị hiểu được cái giai đoạn hình thành cái bộ phận sinh dục của nam giới cũng như nữ giới, để sau này khi mà chúng ta nghiên cứu về các cái bệnh lý ở cái bộ phận sinh dục của nam và nữ thì chúng ta dễ dàng tiếp thu cái kiến thức ở phần bệnh lý hơn. Thưa Ngọc Quyên, thưa tất cả quý vị khán thính giả, sự phát triển giới tính của thai nhi ấy, nó diễn ra ngay từ khi mà trứng và tinh trùng gặp nhau. Thì như Ngọc Quyên và quý vị khán thính giả đã biết đó, là cái trứng của người phụ nữ đó thì nó mang cái nhiễm sắc thể là X. Còn cái tinh trùng của người đàn ông đó thì nó có hai nhiễm sắc thể, một là nhiễm sắc thể X, hai là nhiễm sắc thể Y. Nếu mà trứng mang nhiễm sắc thể X kết hợp với lại tinh trùng mà mang nhiễm sắc thể X thì nó sẽ hình thành một cái hợp tử gọi là cái hợp tử giới tính XX. Thì cái trứng đó khi mà thụ tinh á, thì nó sẽ phát triển thành nữ giới. Còn nếu mà cái trứng mà nó mang cái nhiễm sắc thể là X mà nó kết hợp với lại tinh trùng mang nhiễm sắc thể Y thì nó sẽ hình thành cái hợp tử là XY. Thì lúc đó cái phôi thai nó sẽ phát triển thành nam giới. Mặc dù là cái sự hình thành giới tính nó bắt đầu ngay từ khi mà trứng và tinh trùng gặp nhau, nhưng mà phải đến tuần thứ 9 trở đi thì cái bộ phận sinh dục của nam và nữ nó mới được phát triển toàn diện. Và đến tuần thứ 12 trở đi thì lúc đó các bác sĩ mới thấy được cái bộ phận sinh dục của nam và nữ trên siêu âm, thưa Ngọc Quyên. Đầu tiên thì mình nói về cái sự hình thành của cái bộ phận sinh dục nữ. Thì khi mà cái trứng mà nó mang nhiễm sắc thể X á, mà nó gặp cái nhiễm sắc thể X của tinh trùng thì nó sẽ thành cái hợp tử là XX như tôi vừa nói hồi nãy. Thì lúc đó dưới cái tác động của nội tiết tố gọi là cái hormone sinh dục nữ estrogen thì nó sẽ biệt hóa, nó phát triển thành cái bộ phận sinh dục nữ. Trong cái quá trình mà nó phát triển thành cái bộ phận sinh dục nữ đó, thông thường thì phải đến tuần thứ 22 của thai kỳ thì cái buồng trứng nó sẽ di chuyển từ ổ bụng và nó vào cái tiểu khung. Khi mà còn ở trong bào thai đó thì tổng cộng nó có khoảng trên 6 triệu trứng ban đầu đó. Và khi mà em bé chào đời đó thì nó giảm xuống còn từ 1 đến 2 triệu trứng thôi. Và khi mà đến cái tuổi trưởng thành đó, thì cái lượng trứng nó giảm xuống, nó chỉ còn 300.000 đến 400.000 trứng thôi. Đó là cái quá trình hình thành cái bộ phận sinh dục của nữ, thưa Ngọc Quyên. Dạ, vậy cái quá trình hình thành cơ quan sinh dục của các bé nam thì nó bắt đầu từ đâu ạ, thưa bác sĩ? Thưa Ngọc Quyên, thưa tất cả quý vị thính giả, cái giới tính thai nhi là nam đó, thì nó sẽ được hình thành cái bộ phận sinh dục ở bên ngoài do cái nội tiết tố dihydrotestosterone. Đây là cái nội tiết tố được sinh ra ở cái tinh hoàng của bé nam. Ngọc Quyên biết đó là khi mà cái nhiễm sắc thể X nó kết hợp với lại một cái nhiễm sắc thể Y của tinh trùng thì nó sẽ sinh ra cái nội tiết gọi là testosterone, thưa Ngọc Quyên, và nó sẽ thúc đẩy các cái ụ sinh dục nó phát triển thành cái cơ quan sinh dục của nam. Riêng cái tinh hoàng đó thì đầu tiên nó nằm ở trong ổ bụng, nó nằm sau thận, Ngọc Quyên. Và cho đến tuần thứ 7 hoặc thứ 8 của thai kỳ thì cái tinh hoàng nó sẽ từ từ nó đi theo cái nếp bẹn, nó đi theo cái ống bẹn hai bên và nó di chuyển vào bướu. Thì lúc đó nó sẽ cố định ở bướu cho đến lúc trưởng thành, thưa Ngọc Quyên. Đó là những cái nét cơ bản nhất về cái sự hình thành của bộ phận sinh dục nam. Dạ, xin bác sĩ cho biết các yếu tố nào ảnh hưởng đến cái quá trình hình thành giới tính của thai nhi ạ? Thưa Ngọc Quyên, thưa tất cả quý vị khán thính giả, về mặt di truyền đó
thì cái người cha là cái người mà quyết định cái giới tính của thai nhi. Bởi vì cái người mẹ đó thì chỉ có mang một cái cặp nhiễm sắc thể là X thôi. Còn cái tinh trùng của người cha thì nó mang nhiễm sắc thể X và Y. Do đó cái giới tính nam hay nữ là do người cha quyết định. Tuy nhiên nó còn một số các cái yếu tố môi trường ở bên ngoài nó ảnh hưởng đến cái sự quyết định giới tính của thai nhi, như là cái môi trường toan kềm ở trong âm đạo và trong tử cung của người phụ nữ. Tuy không phải là cái yếu tố quyết định, thì như Ngọc Quyên biết đó, là đối với cái con tinh trùng Y đó thì nó là cái tinh trùng giới tính nam. Nếu mà ở trong lòng tử cung cũng như là ở trong cái môi trường âm đạo mà nó có cái yếu tố kềm đó, thì nó rất phù hợp với lại cái con tinh trùng Y nó phát triển. Chính vì vậy mà nếu mà cái môi trường ở trong cái lòng tử cung cũng như là âm đạo mà nó nghiêng về kềm, thì cái môi trường kềm ở trong cơ thể của người phụ nữ đó thì nó là cái môi trường rất là lý tưởng để cho cái tinh trùng Y nó phát triển. Chính vì vậy mà nếu mà trong 3 cái tháng đầu trước khi mà người phụ nữ thụ thai đó mà mình bổ sung những cái thực phẩm nó có nhiều cái chất kềm như là xúc xích nè, như là cam, dưa, thì những cái thực phẩm đó nó cũng ảnh hưởng đến cái sự toan kềm ở trong lòng tử cung và ở trong cái môi trường âm đạo của người phụ nữ, thì cái xác suất mà chúng ta sanh được một bé trai nó sẽ cao hơn. Ngược lại, cái môi trường axit nhẹ ở trong âm đạo và trong lòng tử cung của người phụ nữ đó thì nó lại phù hợp cho cái con tinh trùng X nó phát triển. Người phụ nữ bổ sung những cái thực phẩm giàu các cái chất như là magie, canxi, như là rau cải đậm màu, rồi như là thịt có màu đỏ, trứng, sữa, thì những cái loại thực phẩm đó nó làm cho cái môi trường âm đạo nó có tính axit hơn. Và nếu mà như vậy thì có khả năng là sẽ sinh ra một bé gái. Người ta cũng còn thấy là nếu mà cái người nam đó mà lớn tuổi rồi mới lập gia đình thì cái lượng tinh trùng nó cũng giảm đi. Mà đặc biệt là cái chất lượng của tinh trùng Y nó cũng giảm theo. Thì Ngọc Quyên thấy là đối với những cái người nam giới mà lớn tuổi mới lập gia đình đó thì cái xác suất mà họ sinh ra được các cái bé gái nó sẽ cao hơn là bé trai, thưa Ngọc Quyên. Ngọc Quyên thấy là cái thời điểm quan hệ nó cũng ảnh hưởng tới cái sự hình thành giới tính của thai nhi. Nếu mà quan hệ càng gần cái ngày trứng rụng thì khả năng sinh con trai nó sẽ cao hơn. Ngược lại, nếu mà mình quan hệ xa cái ngày trứng rụng thì cái khả năng sinh con gái nó nhiều hơn. Dạ, xin bác sĩ cho biết thì làm thế nào để mà xác định được cái giới tính của thai nhi ạ? Hiện nay thì nó có rất là nhiều các cái phương pháp để cho người ta xác định được giới tính của bé. Thì cái phương pháp mà phát hiện sớm nhất đó là người ta xét nghiệm máu, người ta sinh thiết cái gai nhau để người ta xác định được giới tính của bé từ rất sớm, thưa Ngọc Quyên. Tuy nhiên cái phương pháp xác định bằng xét nghiệm máu cũng như là sinh thiết cái gai nhau thì chỉ phục vụ cho cái việc nghiên cứu là một. Cái thứ hai nữa là để phục vụ cho cái việc điều trị nếu mà cái yêu cầu của bác sĩ cần thiết để phục vụ cho cái công tác điều trị những cái bệnh lý liên quan tới mẹ và con. Còn thông thường á, thì cái phương pháp siêu âm là cái phương pháp rẻ tiền nhất mà cái mức độ chính xác nó cũng cao. Tuy nhiên thì phải đến từ tuần thứ 12 cho đến tuần thứ 16 thì chúng ta mới có thể phát hiện được giới tính ở trên siêu âm, thưa Ngọc Quyên. Còn nếu mà chúng ta dùng cái đầu dò siêu âm qua ngã âm đạo đó thì mình có thể thấy cái giới tính nó sớm hơn là dùng cái đầu dò qua ngã bụng, thưa Ngọc Quyên. Hiện nay đó thì luật pháp của Việt Nam và cụ thể là cái luật dân số thì không cho phép bác sĩ công bố cái giới tính của thai nhi. Bởi vì thứ nhất là để tránh cái tình trạng mà phân biệt nam nữ, nó đưa đến cái sự mất cân bằng về giới tính, thưa Ngọc Quyên. Chính vì vậy mà luật pháp Việt Nam không cho phép chúng tôi công bố cái giới tính của thai nhi. Như vậy là tôi vừa trình bày với quý vị một cái nét khái quát nhất về sự hình thành và phát triển của các cái cơ quan sinh dục nam và nữ. Ở trong những cái chương trình lần tới, chúng tôi sẽ lần lượt trình bày với quý vị về các cái bệnh lý liên quan đến bộ phận sinh dục của nam và nữ. Xin cảm ơn Ngọc Quyên, xin cảm ơn tất cả quý vị đã quan tâm theo dõi. Quý vị vừa lắng nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải trình bày về sự hình thành và phát triển cơ quan sinh dục của con người. Xin cảm ơn quý vị đã luôn quan tâm theo dõi. Xin quý vị vui lòng like, chia sẻ, đăng ký kênh và ấn vào nút chuông thông báo bên dưới màn hình để đón xem những chương trình tiếp theo của chúng tôi về các loại bệnh lý và các giải pháp bảo vệ sức khỏe con người. Kính chúc quý vị một ngày Chủ nhật an lành và hạnh phúc. Xin kính chào tạm biệt.